Tam Tổ Tăng Sáng, con đường giác ngộ và truyền đạo. Kính thưa quý vị độc giả và các bậc thiện tri thức. Đời người vốn dĩ là một dòng chảy bất tận của khổ đau và hạnh phúc, của mê và ngộ. Nhưng có một nghịch lý vĩ đại rằng, chính trong những khoảnh khắc tưởng chừng như bế tắc nhất, con đường giải thoát lại hé mở. Tổ sư Tăng Sáng, vị tam tổ của Thiền tông Trung Hoa, đã chứng minh điều đó bằng cả cuộc đời mình. Một con người mang trọng bệnh đến mức tự xem mình là kẻ tội đồ, nhưng tâm tánh lại thanh tịnh đến độ có thể chữa lành mọi tâm bệnh của chúng sinh. Ngài trở thành bậc thầy khai sáng, trao truyền pháp bảo cho cả nhân loại. Tại sao lại như vậy? Ngài là Tăng Sáng, tam tổ Thiền tông, người đã biến nghịch cảnh thành thuận duyên, hóa khổ đau thành giác ngộ, và từ sự im lặng của núi rừng, Ngài đã để lại tiếng vang ngàn thu qua bộ tính tâm minh bất hủ. Bài viết này sẽ cùng quý vị dấn thân vào cuộc hành trình khám phá cuộc đời, sự tu tập, giác ngộ và con đường truyền đạo kỳ vĩ của Ngài. Chúng ta sẽ không chỉ hiểu về lịch sử, mà còn tìm thấy những bài học thực tiễn để ứng dụng vào chính cuộc sống đầy biến động ngày nay. Phần 1. Bóng tối trước bình minh, cuộc đời trước khi xuất gia. Người vô danh trong lịch sử. Khác với các vị tổ sư Thiền tông khác có gia thế rõ ràng, Tăng Sáng là một bí ẩn lớn trong lịch sử Phật giáo Trung Hoa. Theo ghi chép trong Lăng Già Sư Tư Ký, Ngài là người vọng tri tín vị, bất trắc sở sinh, không ai biết họ tên xuất thân, không ai rõ quê quán gốc gác. Tổ Tăng Sáng được cho là sinh vào khoảng cuối thế kỷ thứ 5, đầu thế kỷ thứ 6, trong giai đoạn lịch sử đầy biến động của Trung Hoa, thời Nam Bắc Triều. Do đến nay, các sử liệu Phật giáo như Tổ Đường Tập và Cảnh Đức Truyền Đăng Lục vẫn chưa xác định chính xác quê hương và danh tánh thật của Ngài. Có thuyết cho rằng Ngài xuất thân từ vùng Kinh Châu, nay thuộc tỉnh Hồ Bắc. Từ thuở nhỏ, Ngài đã mang trong mình một chứng bệnh nan y mà sử sách mô tả là bạch điên hay bệnh hủi. Một căn bệnh khủng khiếp khiến da thịt loét lở, mụn nhọt mọc khắp người. Trong xã hội thời bấy giờ, bệnh phong hủi là một căn bệnh đáng sợ, không chỉ là nỗi đau hành hạ thân xác, mà còn là sự kỳ thị về tinh thần bị xa lánh. Người ta tin rằng đây là hình phạt của nghiệp chướng từ nhiều đời trước. Nhưng chính trong nỗi khổ đau tột cùng ấy, hạt giống giác ngộ bắt đầu nảy mầm trong tâm thức của người đàn ông này. Ông tự hỏi, nghiệp chướng đến từ đâu? Nếu tội lỗi tạo ra bệnh tật, vậy bản chất của tội lỗi là gì? Và liệu có cách nào để giải thoát khỏi nghiệp chướng này không? Những câu hỏi sâu sắc này đã dẫn dắt ông đến với Phật Pháp. Khoảng năm Thiên Bình thứ 2, đời Đông Ngụy, tức là năm 535 theo lịch dương, có một cư sĩ niên du tứ thập đã ngoài 40 tuổi, nghe tin về nhị tổ Huệ Khả, vị thiền sư đang truyền dạy Phật Pháp với danh tiếng lừng lẫy, đã tự mình lang thang tìm đến Tư Không Sơn thuộc Thư Châu, nơi nhị tổ Huệ Khả đang ẩn cư tránh nạn. Bất chấp thân thể yếu ớt, bệnh tật, ông quyết tâm tìm đến gặp tổ. Một số sử liệu ghi rằng cư sĩ này có thể xuất thân từ Từ Châu, nhưng điều này chưa được xác chứng hoàn toàn. Điều đáng chú ý là Ngài đến với đạo Phật không phải vì tìm kiếm danh lợi hay học vấn, mà vì một nỗi khổ sâu sắc đang day dứt thân tâm. Trong bệnh và nghiệp chướng, cư sĩ kia mang theo trên thân một căn bệnh nặng mà thời đó gọi là phong tật, có thể là một dạng phong hủi hay bệnh ngoài da nghiêm trọng khác. Trong xã hội thời bấy giờ, những người mắc bệnh phong thường bị xa lánh, coi như người mang nghiệp chướng sâu nặng. Nhưng chính sự đau khổ này đã khiến cư sĩ ấy thức tỉnh. Ngài nhận ra rằng thân này như huyễn, bệnh tật chỉ là duyên hợp tạm bợ, nhưng tâm tánh thật như thì không sinh không diệt, không cấu không tịnh. Với niềm tin ấy, Ngài đã vượt qua mọi e ngại để tìm đến nhị tổ Huệ Khả. Cuộc gặp gỡ lịch sử này đã để lại một thoại đầu thiền nổi tiếng, được truyền tụng qua muôn đời. Phần 2. Gặp gỡ nhị tổ Huệ Khả. Cuộc gặp gỡ định mệnh. Khi cư sĩ đến lễ bái nhị tổ, Ngài đã thưa, đệ tử thân truyền phong dạng, thỉnh hòa thượng sám tội,
con mang bệnh phong trên thân, xin hòa thượng sám hối tội lỗi cho con. Đây là một câu nói tưởng chừng bình thường, nhưng lại chứa đựng sự hiểu lầm sâu sắc về nhân quả. Nhiều người khi gặp khổ đau, thường nghĩ rằng đó là hình phạt cho tội lỗi quá khứ, và họ cầu xin người khác sám hối giúp, như thể tội lỗi là một thực thể, có thể tẩy trừ từ bên ngoài. Nhị tổ Huệ Khả, bậc thầy Thiền Tông, không làm theo nghi thức sám hối thông thường, mà Ngài đã dùng cơ phong sắc bén để đánh thức tự tánh của cư sĩ. Nhị tổ nhìn ông, không vội trả lời, mà hỏi ngược lại một câu thâm sâu: tương tội lai, dự nhữ sám, nghiệp chướng của ông như thế nào? Hãy đem nghiệp chướng ra đây, ta sẽ sám hối cho ông. Câu hỏi này như tia chớp xé toạc bầu trời đêm tối. Người cư sĩ bỗng dưng tỉnh thức. Ông quay vào trong, tìm kiếm nghiệp chướng của mình. Ông tìm trong thân, trong tâm, trong quá khứ, trong hiện tại. Nhưng càng tìm, ông càng không thấy nghiệp chướng ở đâu cả. Một hồi lâu sau, ông thưa với tổ: mít tội bất khả đắc, bạch tổ, con tìm nghiệp chướng mà không thấy. Đây chính là khoảnh khắc giác ngộ đầu tiên. Nếu tội lỗi thật có thể tìm thấy, nó phải ở đâu đó, trong thân, ngoài thân, hay ở giữa thân và tâm. Nhưng khi tìm cầu thật sự, ta sẽ thấy rằng tội tánh vốn không, chỉ là vọng niệm phân biệt tạo ra mà thôi. Nhị tổ Huệ Khả mỉm cười, ngã giữ nhữ sám tội cánh, ta đã sám hối nghiệp chướng cho ông rồi đó. Ngay tức khắc ấy, như chớp lóe sáng trong đêm tối, người cư sĩ chợt ngộ. Nghiệp chướng vốn không có tự tánh. Tội lỗi không ở trong, không ở ngoài, không ở khoảng giữa. Dính tâm phân biệt, chấp trước mới tạo ra nghiệp chướng. Ghi tâm không tìm thấy nghiệp chướng đã được giải thoát. Đây chính là pháp môn sâu kín của Thiền Tông, trực chỉ nhân tâm, kiến tánh thành Phật. Rồi Ngài dạy, nghi y Phật Pháp tăng trụ, người nên nương theo Tam Bảo Phật Pháp tăng mà an trú. Chứng ngộ Tam Bảo bất nhị. Sau khi được nhị tổ chỉ dạy về sám hối, thấy cư sĩ đã ngộ được chân lý, nhị tổ Huệ Khả tiếp tục dạy dỗ. Tổ hỏi, ông đã biết nghiệp chướng không thật, vậy ông nương nơi đâu? Người cư sĩ đáp, con xin nương nơi Tam Bảo. Nhị tổ hỏi tiếp, Tam Bảo là gì? Ngài thưa, Kim Kiến Hòa Thượng, Dĩ Tri Thị Tăng, vì thẩm hạ danh Phật Pháp, hôm nay con thấy Hòa Thượng, đã biết đây là Tăng, nhưng chưa hiểu rõ thế nào là Phật và Pháp. Đây là câu hỏi thật thà của một người mới bước vào cửa Phật. Nhị tổ trả lời bằng một câu ngắn gọn, nhưng thâm diệu, thì tâm thì Phật, thì tâm thì Pháp, Pháp Phật vô nhị, Tăng Bảo diệt nhiên, tâm này chính là Phật, tâm này chính là Pháp, Phật và Pháp không hai, Tăng cũng như vậy. Đây là lời dạy cốt tủy của Thiền Tông. Tam Bảo không phải là đối tượng bên ngoài để quy y, mà là tự tánh sẵn có của mỗi người. Phật là giác tánh, Pháp là tự tánh thanh tịnh, Tăng là tự tánh hòa hợp với đạo. Khi tâm này sáng tỏ, Tam Bảo hiện tiền ngay đây. Nghe lời dạy này, người cư sĩ hoát nhiên đại ngộ. Ông thưa, Kim Nhật Thủy tri tội tánh bất tại nội, bất tại ngoại, bất tại trung gian, như kỳ tâm nhiên, Phật Pháp vô nhị dạ. Hôm nay, con mới biết rằng tội tánh không ở trong, không ở ngoài, không ở khoảng giữa, cũng như tâm vậy, Phật và Pháp vốn không hai. Đây là một trong những đoạn ngộ đạo kinh điển nhất trong lịch sử Thiền Tông. Cư sĩ đã thấu hiểu rằng mọi phân biệt tội và phước, trong và ngoài, Phật và phàm phu, đều là vọng tưởng. Khi vọng tưởng dứt, tâm tánh viên mãn tự hiện. Xuất gia và pháp danh. Nhị tổ Huệ Khả vô cùng hoan hỷ, thấy người cư sĩ đã chứng ngộ thâm sâu, biết đây là pháp khí của Thiền Tông, là người có thể kế thừa y bát tổ sư, liền cho ông cạo tóc xuất gia. Ngài liền vì cư sĩ đó bạc phát xuất gia, đặt pháp danh là Tăng Sáng. Chữ sáng trong tiếng Hán có nghĩa là Minh Châu sáng ngời, viên ngọc quý báu. Tên này vừa là lời tán thán, vừa là lời hy vọng rằng vị đệ tử này sẽ trở thành báu vật của Phật Pháp. Cùng năm đó, vào tháng 3 ngày 18, Tăng Sáng đến chùa Quang Phúc để thọ giới Cụ Túc,
chính thức trở thành tỳ kheo. Điều kỳ diệu là từ khi chứng ngộ và xuất gia, căn bệnh phong tật của Ngài dần dần thuyên giảm. Điều này không phải là phép lạ siêu nhiên, mà là minh chứng cho sức mạnh của tâm thức theo lời Phật dạy, tâm sinh thì pháp sinh, tâm diệt thì pháp diệt. Khi tâm không còn chấp trước vào khổ đau, được giải thoát khỏi chấp trước, thân thể cũng dần dần phục hồi, trở về trạng thái cân bằng. Thời gian học đạo bên Nhị Tổ. Sau khi xuất gia, Sư Tăng Sáng ở lại thị giả bên Nhị Tổ Huệ Khả suốt 2 năm, tiếp nhận giáo pháp thâm sâu. Đây là khoảng thời gian tuy ngắn, nhưng vô cùng quan trọng, bởi trong Thiền Tông, truyền pháp không cần nhiều thời gian mà cần đúng thời điểm. Nhị Tổ đã truyền cho Ngài toàn bộ tâm ấn, cùng với Y Bát Tổ Sư mà Sơ Tổ Bồ Đề Đạt Ma từ Tây Trúc mang sang. Khi truyền pháp, Nhị Tổ nói kệ: Bạn lại duyên hữu địa, nhân địa chủng hoa sinh. Bạn lại vô hữu chủng, hoa diệt bất tằng sinh. Nghĩa là, vốn có duyên thì có đất, nhờ đất mà hoa nở. Nhưng vốn không có giống, thì hoa cũng chẳng từng sinh. Kệ này nói lên ý nghĩa sâu xa của duyên khởi. Phật Pháp cần có duyên để truyền bá, nhưng tự tánh thanh tịnh thì vốn không sinh diệt, không phụ thuộc vào duyên hợp. Đồng thời, Nhị Tổ cũng dặn dò Tăng Sáng, Nhữ Thọ Ngô Giáo, nghi sử Thâm Sơn, vì khả hành hóa, đương hữu quốc nạn, người đã nhận lãnh pháp của ta, nên ở núi sâu, chưa nên ra hoàng hóa, sẽ có quốc nạn xảy ra. Nhị Tổ giải thích rằng, đây không phải do Ngài tiên tri, mà là do Bát Nhã Đa La Tôn Giả, thầy của Sơ Tổ Đạt Ma, đã có lời truyền ký từ trước về pháp nạn sẽ xảy ra. Dính cầu tâm trung, tuy các ngoại đầu hung, trong lời truyền ký đó đã ứng nghiệm, tuy trong tâm giữ được chánh pháp, nhưng bên ngoài sẽ gặp tai ương. Nhị Tổ còn nói, tư nải Đạt Ma truyền Bát Nhã Đa La huyền ký, sở vị tâm trung, tuy các ngoại đầu hung già, thì già, Ngô Giáo niên đại, chính tại ương nhữ. Đây chính là lời truyền ký của Tổ Đạt Ma, theo lời Bát Nhã Đa La, ta tính theo niên đại, thời kỳ này đúng vào đời ngươi. Rồi Ngài dặn, ngã diệt hữu túc lụy, kim vãn thù chi. Nhữ đế tư thánh ký, vật ly thế nạn. Thiện khứ thiện hành, sĩ thời truyền phó, ta cũng có nợ đời trước, nay phải đi trả. Ngươi, hãy suy nghĩ kỹ lời thánh ký, đừng rơi vào nạn đời. Hãy đi và hành đạo khéo léo, chờ thời để truyền pháp tiếp. Vần 3, ẩn tu núi rừng, thời kỳ giác ngộ sâu sắc. Pháp nạn Bắc Chu. Lời dặn của Nhị Tổ quả nhiên ứng nghiệm. Vào thời Bắc Chu Vũ Đế, khoảng những năm 574, 577, Hoàng đế đã ra lệnh phế trừ Phật đạo Nhị giáo, cấm cả Phật giáo lẫn đạo giáo. Hàng vạn ngôi chùa bị phá hủy, hàng trăm ngàn tăng ni bị buộc hoàn tục, kinh sách bị thiêu đốt, tượng Phật bị đập vỡ. Thiền Tông lâm vào thời kỳ nguy nan nhất. Đây là một trong tứ võ nhất tông pháp nạn, 4 lần diệt Phật lớn trong lịch sử Trung Hoa. Nhị Tổ Huệ Khả vì còn vướng nợ đời trước, tự nguyện ở lại để trả nghiệp, cuối cùng bị hại chết. Tăng Sáng tuân theo lời dạy của Nhị Tổ, ẩn cư vào sâu trong núi rừng Thư Châu. Ngài thường đi lại giữa Tư Không Sơn và Oan Công Sơn, tức là núi Thiên Trụ ngày nay, thuộc tỉnh An Huy. Theo ghi chép, cư vô thường xứ, tích thập dư tải, thời nhân vô năng tri giả, ở không chỗ cố định, suốt hơn 10 năm, người đời không ai biết. Sư thường đổi chỗ ở, không ở lâu một nơi, sống cuộc sống thanh đạm, không ai biết tung tích. Có người gọi sư là Tích Đầu Sáng vì bệnh phong hủi, tuy đã thuyên giảm, nhưng tóc không mọc đen trở lại. Thế nhưng, chính trong thời gian ẩn dật này, sư đã hoàn thành tác phẩm bất hủ, Tính Tâm Minh. Đời sống đầu đà. Trong thời gian ẩn cư này, Tăng Sáng sống đời sống đầu đà, cực kỳ khắc khổ. Đầu đà là cách tu hành khổ hạnh, từ bỏ mọi tiện nghi, sống nơi rừng núi hoang vu, ít ăn ít ngủ, chỉ chuyên tâm thiền định. Tuy nhiên, khổ hạnh của Tam Tổ không phải là hành xác vô nghĩa, mà là phương tiện để đoạn trừ chấp trước, để tâm trở nên thanh tịnh tuyệt đối. Ngài biết rằng, tu hành không phải để tìm cái gì ở bên ngoài,
mà để quay về tự tánh vốn sẵn. Trong sự im lặng của núi rừng, không có kinh sách, không có pháp hội, Tăng Tán đã chứng ngộ sâu xa hơn về bản chất của tâm tánh. Sáng tác tính tâm mình. Chính trong thời kỳ ẩn cư này, Tam Tổ đã sáng tác ra bộ Tính Tâm Minh, tác phẩm bất hủ để lại cho hậu thế. Tính Tâm Minh gồm 146 câu, mỗi câu 4 chữ, tổng cộng 584 chữ, được viết dưới dạng thi kệ. Tính là lòng tin, tâm là bản tâm thanh tịnh, minh là ghi chép để truyền lại. Tính Tâm Minh chính là bài văn về lòng tin vào bản tâm thanh tịnh vốn có của mỗi chúng sanh. Đây được xem là kinh điển đầu tiên của Thiền Tông và cũng là văn bản Phật giáo Trung Hoa hóa sâu sắc nhất cùng với Lục Tổ Đàn Kinh. Câu mở đầu của Tính Tâm Minh đã trở thành danh ngôn ngàn thu. Chí đạo vô nan, duy hiềm giảng trạch. Đãng mạc tăng ái, động nhiên minh bạch. Nghĩa là đạo tối thường không khó, chỉ sợ phân biệt lựa chọn. Chỉ cần không ghét không yêu thì rõ ràng sáng tỏ ngay. Đây là lời dạy cốt lõi của Thiền Tông. Giác ngộ không phải là đạt được cái gì cao xa, mà là buông bỏ mọi phân biệt, chấp trước. Tâm phàm phu luôn rơi vào hai bên, thích và ghét, đúng và sai, có và không. Nhưng tự tánh thanh tịnh thì siêu việt mọi đối đãi. Khi tâm không còn phân biệt, tự tánh hiện tiền, đó chính là chí đạo. Tính Tâm Minh tiếp tục dạy. Nhiệt chủng bất thông, lưỡng xứ thất công. Dịch một mối không thông, hai chỗ mất công. Nghĩa là nếu không thấy được bản thể là một, không hai, thì tu hành ở hai bên đều vô ích. Thiền Tông không phải là phá thế gian để cầu niết bàn, không phải rời sanh tử để tìm giải thoát. Chính trong sanh tử mà thấy niết bàn, chính trong phiền não mà thấy bồ đề. Tính Tâm Minh còn dạy. Chỉ động quy chỉ cánh di động. Duy trệ lưỡng biên, nên trí nhất chủng. Dịch ngăn động cầu tịnh, tịnh lại thêm động. Trụ hai bên, đâu biết một mối. Đây là cảnh báo sâu sắc. Nhiều người tu hành cứ muốn dẹp bỏ vọng tâm để tìm chân tâm, không biết rằng chính cái muốn dẹp vọng tâm ấy cũng là vọng. Chân tâm và vọng tâm không hai. Khi không phân biệt chân vọng, chính là thấy được bản tâm. Tính Tâm Minh cũng nói về quan hệ giữa tâm và cảnh. Cảnh do tâm khởi, tâm do cảnh sanh. Dục tri lưỡng đoạn, nguyên thị nhất không. Dịch cảnh do tâm khởi, tâm do cảnh sanh. Muốn biết hai đoạn, vốn là một không. Tâm và cảnh không thể tách rời, chúng duyên khởi với nhau, vốn là không. Tiếp theo, Tính Tâm Minh dạy. Hào ly hữu sai, thiên địa huyền cách. Dục đắc hiện tiền, mạc tồn thuận nghịch. Nghĩa là sai lệch chỉ một ly, cách xa như trời đất. Muốn đạo hiện tiền, đừng giữ niệm thuận nghịch. Đây là cảnh báo về sự vi tế của tâm tánh. Một niệm vọng tưởng nhỏ nhoi cũng đủ khiến ta lạc mất đạo, rơi vào luân hồi. Vì vậy, người tu phải cực kỳ tỉnh giác, không để tâm rơi vào bất cứ chấp trước nào, dù là chấp vào thiện hay ác, không hay có. Toàn bộ Tính Tâm Minh là một bản nhạc giao hưởng về tánh không và duyên khởi, về trung đạo và viên dung. Tác phẩm này ảnh hưởng sâu rộng không chỉ đến Thiền Tông Trung Hoa, mà còn đến Thiền Tông Nhật Bản, Hàn Quốc, Việt Nam. Nhiều thiền sư đời sau đã viết chú giải cho Tính Tâm Minh và nó trở thành giáo tài, tu học không thể thiếu trong các thiền viện. Hiểu được điều này, không còn bị ràng buộc bởi thế gian. Tính Tâm Minh còn nhiều câu châu ngọc khác, mỗi câu đều là chìa khóa mở cửa giác ngộ. Tác phẩm này đã trở thành kinh điển thiền học, được vô số tăng ni, cư sĩ học tập, tụng đọc qua hàng nghìn năm. Nếu học thiền mà không đọc Tính Tâm Minh, như vào kho báu mà về tay không. Ý nghĩa của việc phá bỏ bất lập văn tự. Một điểm đặc biệt quan trọng là Tam Tổ Tăng Sáng đã phá bỏ nguyên tắc bất lập văn tự của Thiền Tông sơ kỳ. Từ sơ tổ Đạt Ma, Thiền Tông chủ trương bất lập văn tự, giáo ngoại biệt truyền, trực chỉ nhân tâm, kiến tánh thành Phật. Nghĩa là không dựa vào văn tự ngôn ngữ,
mà trực tiếp chỉ vào tâm, thấy tánh thành Phật. Tuy nhiên, Tam Tổ nhận ra rằng, đối với hậu học, nếu không có văn tự để hướng dẫn, rất dễ rơi vào mê lầm. Vì vậy, Ngài đã dùng văn tự để viết tính tâm minh, nhưng văn tự này không phải để chấp trước, mà là phương tiện để người học nhờ đó mà liễu ngộ. Như ngón tay chỉ trăng, ngón tay không phải là trăng, nhưng nhờ ngón tay mà ta biết nhìn về đâu để thấy trăng. Đây là một bước tiến quan trọng, giúp Thiền tông dần dần Trung Hoa hóa, trở thành một tông phái Phật giáo có bản sắc riêng, vừa sâu sắc về lý, vừa thiết thực về hành. Phần 4. Truyền đăng y bát, gặp gỡ tứ tổ Đạo Tín. Thời đại mới và cơ hội hoàng hóa. Sau hơn 10 năm ẩn cư, thời cuộc dần thay đổi. Triều đại Bắc Chu sụp đổ, nhà Tùy thống nhất thiên hạ. Tùy Văn Đế tương đối khoan dung với Phật giáo, và đến đời Tùy Dương Đế, Phật giáo càng được hưng thịnh trở lại. Vào năm khai hoàng thứ 10 đời Tùy, tức năm 590, Tăng Sáng chính thức trú tích tại Sơn Cốc Tự ở Thư Châu, bắt đầu công khai hoằng pháp. Ngài đã gần 90 tuổi, nhưng tinh thần vẫn minh mẫn, thân thể vẫn khỏe mạnh. Tuy nhiên, khác với các vị tổ sư khác có nhiều đệ tử, Tam Tổ chỉ chuyên tâm tìm kiếm một pháp khí duy nhất để truyền y bát. Cuộc gặp gỡ với Đạo Tín. Vào năm khai hoàng thứ 12, tức năm 592, một ngày, có một vị tiểu đồng tên Đạo Tín, khoảng 14 tuổi, đến cầu pháp với sư. Đạo Tín thưa, nguyện Hòa Thượng từ bi, khất giữ giải thoát pháp môn, nguyện Hòa Thượng từ bi, ban cho con pháp môn giải thoát. Tam Tổ hỏi ngay, Thùy Phược Nhữ, ai trói buộc ngươi? Đạo Tín đáp, vô nhân phược, không ai trói buộc cả. Tam Tổ nói, hạ cánh giải thoát hồ, vậy còn cần cầu giải thoát nữa à? Đạo Tín nghe xong liền đại ngộ. Đây lại là một công án kinh điển trong Thiền tông, tương tự như công án giữa Nhị Tổ và Tam Tổ ngày trước. Không ai trói buộc ta, chỉ có ta tự trói buộc ta mà thôi. Giải thoát không phải tìm từ bên ngoài, mà chính là buông bỏ ý niệm trói buộc trong tâm. Phương pháp giáo hóa của Thiền tông là đánh thẳng vào chấp trước của người học. Đạo Tín cho rằng mình bị trói buộc nên cần giải thoát, nhưng thật ra chẳng ai trói buộc cả, chính tâm phân biệt của mình mới là xiềng xích. Khi nhận ra điều này, giải thoát liền hiện tiền, không cần tìm cầu ở đâu xa. 9 năm phục lao. Sau khi chứng ngộ, Đạo Tín không lập tức được truyền pháp, mà phải phục lao, phụng sự thầy, suốt 9 năm. Trong 9 năm này, Đạo Tín làm mọi công việc tạp vụ, đốn củi, múc nước, nấu cơm, quét dọn. Đồng thời, Tam Tổ thường truyền thọ cho Ngài huyền vi thiền lý, những diệu lý sâu xa của thiền pháp. Tam Tổ còn truyền dạy cho Đạo Tín về diệu pháp Liên Hoa Kinh, đặc biệt là học thuyết hội tam quy nhất, hội ba thừa về một thừa duy nhất, cùng với Phật tánh lý luận. Đây là sự kết hợp giữa Thiền tông và Thiên Thai tông, giữa thiền quán và giáo lý. Từ đây, Thiền tông không chỉ là tông phái thiền định đơn thuần, mà còn có nền tảng giáo lý vững chắc. Truyền y bát và từ biệt. Sau 9 năm, thời cơ đã chín mùi. Tam Tổ truyền y bát cho Đạo Tín, nói kệ: hoa chủng thị điền địa, tòng địa chủng hoa sinh. Nhược vô nhân hạ chủng, hoa địa tận vô sinh. Nghĩa là hoa giống là ruộng đất, từ đất hoa mới sinh. Nếu không có người gieo giống, ruộng hoa sẽ không còn tinh sôi. Gậy này nhấn mạnh tầm quan trọng của việc truyền đăng Phật Pháp, cần có người tiếp nối, nếu không sẽ đoạn tuyệt. Đạo Tín là giống hoa quý báu, và trách nhiệm của Ngài là tiếp tục gieo giống này cho các thế hệ sau. Sau khi truyền Pháp, Tam Tổ đã đi đến La Phù Sơn, ở Quảng Đông một thời gian, nhưng không cho phép Đạo Tín theo. Ngài bảo Đạo Tín ở lại nơi cũ hoằng Pháp, và nói: Tích Khả Đại sư Phó Ngô Pháp, hậu vãn nghiệp đô hành hóa, tam thập niên phương chung. Ghim Ngô Đắc Nhữ, hà trệ thử hồ, xưa Khả Đại sư truyền Pháp cho ta, rồi Ngài đi đến nghiệp đô hoằng hóa 30 năm mới viên tịch. Này, ta đã gặp được ngươi, còn ở lại đây làm gì nữa?
Đạo Tín là đệ tử ưng ý nhất của Tam Tổ, và Ngài đặt trọn hy vọng vào người đệ tử này. Ngoài Đạo Tín, Sư Tăng Sáng còn truyền pháp cho một vị tăng người Ấn Độ tên là Tỳ Ni Đa Lưu Chi. Sau đó, Tỳ Ni Đa Lưu Chi theo lời sư dạy sang Việt Nam truyền bá Thiền Tông, trở thành sơ tổ thiền phái Tỳ Ni Đa Lưu Chi ở Việt Nam. Đây là duyên phận sâu xa giữa Thiền Tông Trung Hoa và Thiền Tông Việt Nam. Phần 5. Lập hóa thị hiện, cách viên tịch tự tại. Trở về Sơn Cốc Tự. Sau chuyến đi La Phù Sơn, Tam Tổ trở về Sơn Cốc Tự ở Thư Châu. Vào năm Đại Nghiệp thứ 2 đời Tùy, tức năm 606, Ngài đã 90 tuổi hoặc hơn, biết thời gian của mình sắp đến hồi kết thúc. Trong Phật giáo, các bậc cao tăng thường có thể biết trước thời khắc viên tịch của mình vì họ đã giải thoát khỏi sinh tử. Sinh tử đối với họ chỉ là sự chuyển đổi duyên hợp mà thôi. Pháp hội cuối cùng. Vào tháng 10 ngày 15 âm lịch, Tam Tổ tổ chức một pháp hội lớn. Dưới một cây đại thụ trước sân chùa, Ngài vì tứ chúng quảng tuyên tâm yếu, rộng giảng những yếu điểm của tâm Pháp. Sư nói về tâm yếu Phật Pháp, về con đường giải thoát, về bản tâm thanh tịnh vốn có của mỗi chúng sanh. Lời Pháp của sư giảng đơn, nhưng sâu thẳm như đại dương, nhẹ nhàng, nhưng mạnh mẽ như sấm. Sau khi giảng Pháp xong, Ngài nói với đại chúng, dư nhân giai quý tọa chung, tháng vi kỳ dị, dư kim lập hóa, sinh tử tự do, người khác đều quý trọng việc ngồi mà viên tịch, cho đó là điều kỳ lạ, nhưng ta hôm nay sẽ đứng mà hóa khứ, để thị hiện sinh tử tự do. Đây là lời tuyên bố về sự tự tại tuyệt đối. Trong Phật giáo, có nhiều cách thức viên tịch, ngồi kiết già, nằm phía hữu như Đức Phật, hay thậm chí hành thiền trong khi đi. Nhưng Tam Tổ chọn cách lập hóa, đứng mà viên tịch, một cách hiếm có, để chứng minh rằng sinh tử đối với người giác ngộ chỉ là trò chơi tự tại, không có gì đáng sợ. Khoảnh khắc viên tịch. Nói xong, Tam Tổ dùng tay vịn vào cành cây, hợp chưởng đứng thẳng, rồi im nhiên nhi hóa, yên lặng mà hóa khứ. Đại chúng đứng im, không ai dám làm phiền cái tĩnh lặng trang nghiêm ấy. Gió lay động lá cây, nhưng thân hình Tam Tổ vẫn đứng vững như cổ thụ, tượng trưng cho sự bất động của tự tánh. Theo ghi chép, Ngài viên tịch vào ngày 15 tháng 10 năm Đại Nghiệp thứ 2 đời Tùy, tức là năm 606 dương lịch. Sau khi viên tịch, pháp thể của Ngài vẫn giữ được tư thế đứng thẳng trong nhiều ngày, đến khi học trò chôn cất mới đặt xuống. Vần 6. Di sản ngàn thu, ảnh hưởng của Tam Tổ. Xá Lợi và Tháp Miếu. Vào năm Thiên Bảo thứ 4 đời Đường, tức năm 745, cách ngày Tam Tổ viên tịch đã 139 năm, có một vị quan tên là Lý Thường, giữ chức Thư Châu Biệt Giá. Lý Thường từ lâu kính trọng Tam Tổ, nay được phân công về Thư Châu, liền tìm đến mộ của Tam Tổ, lấy di cốt hỏa thiêu. Thần kỳ thay, sau khi hỏa thiêu, xuất hiện 300 viên xá lợi 5 màu rực rỡ. Lý Thường dùng 100 viên xá lợi để đúc tượng Tam Tổ, rồi lấy tiền lương của mình xây dựng một tòa tháp xá lợi, đặt pháp tượng ở tầng đáy. Vào năm Đại Lịch thứ 3 đời Đường, tức năm 772, Hoàng đế Đường Đại Tông ban sắc phong thụy hiệu cho Tam Tổ là Giám Trí Thiền Sư và ban tên cho tháp là Giác Tịch Tháp. Năm 758, Hoàng đế Đường Túc Tông ban cho Sơn Cốc Tự, tên mới là Tam Tổ Sơn Cốc Kiền Nguyên Thiền Tự. Từ đó, nơi đây trở thành một trong những tổ đình quan trọng của Thiền Tông, thu hút vô số học nhân đến hành hương. Tháp Giác Tịch trải qua nhiều lần tu bổ, đến nay vẫn còn tồn tại, là di tích quý báu của Phật giáo Trung Hoa. Vai trò lịch sử trong Thiền Tông. Tam Tổ Tăng Sáng giữ vai trò then chốt trong sự phát triển của Thiền Tông. Theo một số học giả Phật học, Thiền Tông có 3 giai đoạn tiếp nhận. Thời sơ tổ Đạt Ma, người Trung Hoa ngộ nhi vị tín, gặp mà chưa tin. Họ biết đến thiền pháp, nhưng còn nghi ngờ, vì quá khác biệt với truyền thống Phật giáo Đại Thừa mà họ đã quen. Thời nhị tổ Huệ Khả, người ta tín nhi vị tu, tin mà chưa tu.
Họ đã tin vào thiền pháp, nhưng chưa có nhiều người thật sự tu tập. Đến thời Tam Tổ Tăng Sáng mới thật sự hữu tín hữu tu, vừa tin vừa tu. Từ đây, Thiền tông bắt đầu phát triển mạnh mẽ, thu hút ngày càng nhiều người tu học. Công lao của Tam Tổ không chỉ là duy trì chánh pháp trong thời kỳ khó khăn, mà còn là người đặt nền móng cho sự trung hoa hóa của Thiền tông qua nhiều cách. Thứ nhất, biến việc hoằng pháp từ đối tượng quý tộc sang dân gian. Trước đó, Phật giáo chủ yếu được các vua chúa quan lại tin tưởng, nhưng Tam Tổ đã đi vào trong dân chúng, hóa độ những người nông dân, thợ thủ công, thương nhân. Thứ hai, thay đổi từ xây chùa ở thành thị sang lập đạo tràng ở núi rừng. Điều này tạo nên truyền thống thiền viện ở núi sâu, nơi thanh tịnh để tu hành. Thứ ba, từ cuộc sống đầu đà, không định cư sang việc công khai thiết đàn truyền pháp, giúp Thiền tông có tổ chức và hệ thống hơn. Thứ tư, phá bỏ bất lập văn tự để viết kinh truyền giáo, mở đường cho các thế hệ sau có văn bản để nghiên cứu và tu tập. Ảnh hưởng của tín tâm minh. Tín tâm minh được xem là yếu điển, kinh điển quan trọng của Thiền tông, ngang hàng với Lục Tổ Đàn Kinh. Nhiều nhà Phật học cho rằng Tín Tâm Minh là bộ kinh điển Phật giáo Trung Hoa hóa đầu tiên, vì nó kết hợp giữa tư tưởng Phật giáo Ấn Độ và triết lý Trung Hoa, đặc biệt là Lão Trang. Câu chí đạo vô nan, duy hiềm giảng trạch của Tam Tổ cũng tương ứng với tư tưởng vô vi của Lão Tử và với trung đạo của Phật giáo. Trong suốt hơn 1000 năm, Tín Tâm Minh đã được vô số thiền sư nghiên cứu, chú giải và dùng làm giáo tài trong các khóa thiền thất. Ở Nhật Bản, Tín Tâm Minh được dịch ra tiếng Nhật và trở thành một trong những văn bản thiền học được yêu thích nhất. Ở Việt Nam, các thiền sư cũng thường trích dẫn Tín Tâm Minh trong các bài pháp thoại. Ngay cả trong thời hiện đại, khi thiền học lan sang phương Tây, Tín Tâm Minh vẫn được dịch sang nhiều ngôn ngữ châu Âu và thu hút sự quan tâm của các nhà nghiên cứu tôn giáo, triết học. Pháp mạch truyền thừa. Sư Tăng Sáng Hoàng Dương Phật Pháp hơn 30 năm, nhưng sư không nói nhiều. Sư không bàn đến dòng họ, quê quán, chỉ nói về tâm pháp. Sư thường dạy đệ tử, nếu có người hỏi, chớ nói chỗ ta đắc pháp. Vì pháp không có chỗ đắc, đạo không có nơi đến. Mỗi người phải tự mình chứng ngộ, không thể nương nhờ vào người khác. Di sản lớn nhất sư để lại là tác phẩm Tín Tâm Minh và hệ phái Thiền tông được truyền tiếp không đứt. Từ Tam Tổ Tăng Sáng, pháp tu Thiền tông được truyền xuống tứ tổ Đạo Tín. Đạo Tín sau đó truyền cho ngũ tổ Hoằng Nhẫn, rồi đến lục tổ Huệ Năng. Từ lục tổ, Thiền tông phân thành nhiều tông phái như Lâm Tế, Tào Động, Vân Môn, Pháp Nhãn, Quy Ngưỡng, được gọi chung là Ngũ Gia Thất Tông. Thiền tông trở thành hệ phái Phật giáo có ảnh hưởng sâu rộng nhất ở Đông Á. Tất cả đều bắt nguồn từ sự truyền thừa không đứt của các vị tổ sư, trong đó Tam Tổ Tăng Sáng là mắt xích quan trọng, nối liền giai đoạn khó khăn với thời kỳ hưng thịnh. Những tông phái này lan rộng khắp Trung Hoa, rồi sang Nhật Bản, Hàn Quốc, Việt Nam và cuối cùng là toàn thế giới. Tất cả đều xuất phát từ nguồn mạch mà Tam Tổ đã giữ gìn và truyền thừa trong thời kỳ khó khăn nhất của Phật giáo Trung Hoa. Vân kết bài học đời đời từ Tam Tổ. Cuộc đời Tam Tổ Tăng Sáng là một bài học sâu sắc về sự chuyển hóa nghịch cảnh thành đạo tràng. Ngài đã biến căn bệnh, phong tật thành duyên lành xuất gia. Ngài đã biến pháp nạn diệt Phật thành thời gian ẩn tu sâu sắc. Ngài đã biến sự im lặng của núi rừng thành tiếng vang ngàn thu qua Tín Tâm Minh. Đối với chúng ta ngày nay, sống trong thời đại đầy biến động và áp lực, lời dạy của Tam Tổ vẫn còn nguyên giá trị. Dí đạo vô nan, duy hiềm giảng trạch, đạo tối thượng không khó, chỉ sợ chúng ta phân biệt chọn lựa. Mọi khổ đau của con người đều xuất phát từ tâm phân biệt ta và người, phân biệt thích và ghét, phân biệt đúng và sai. Khi ta buông bỏ mọi phân biệt chấp trước, tự tánh thanh tịnh liền hiện tiền. Đó không phải là một cảnh giới xa xôi, mà là ngay trong từng hơi thở,
từng bước chân, từng khoảnh khắc của cuộc sống hàng ngày. Tam Tổ còn dạy chúng ta về lòng tin, tín tâm. Tin vào bản tánh thanh tịnh của chính mình, tin rằng mỗi người đều có Phật tánh, tin rằng giác ngộ không phải là đặc quyền của thiên tài, mà là quyền lợi bẩm sinh của mọi chúng sinh. Với lòng tin ấy, chúng ta sẽ có sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn trên con đường tu tập. Cuối cùng, Tam Tổ dạy chúng ta về sự tự do tối thượng, sinh tử tự do. Ngài đã thị hiện việc lập hóa để cho chúng ta thấy rằng khi đã giác ngộ, sinh và tử chỉ là hai mặt của cùng một thực tại, không có gì đáng sợ, không có gì đáng chấp trước. Người sống tỉnh thức trong từng khoảnh khắc sẽ không sợ chết, vì họ biết rằng tự tánh không sinh không diệt, vượt khỏi mọi biến đổi của duyên khởi. Bài học cho cuộc sống hiện đại. Câu chuyện của Tam Tổ Tăng Sáng mang đến nhiều bài học quý giá cho chúng ta ngày nay. Thứ nhất, nghiệp chướng không có tự tánh. Khi sư tìm nghiệp chướng mà không thấy, sư đã giải thoát ngay tức khắc. Trong cuộc sống, chúng ta thường mang theo quá nhiều gánh nặng từ quá khứ, từ lỗi lầm, từ hối tiếc. Nhưng nếu ta quay vào trong và hỏi, gánh nặng ấy ở đâu, ta sẽ thấy chúng chỉ là những ý niệm trong tâm thức. Buông bỏ ý niệm, gánh nặng biến mất. Thứ hai, đạo lớn không khó, chỉ sợ chọn lựa. Chúng ta khổ đau vì cứ chọn lựa, phân biệt, muốn cái này, ghét cái kia. Nếu buông bỏ được tất cả yêu ghét, tốt xấu, tâm sẽ tự nhiên an lạc. Thứ ba, không ai trói buộc ta cả. Chính ta tự trói buộc ta bằng những suy nghĩ, kỳ vọng, chấp trước. Giải thoát không phải ở đâu xa, mà ngay trong cái buông bỏ chấp trước của chính mình. Thứ tư, bệnh tật không phải là trở ngại trên con đường giác ngộ. Sự tăng sáng với thân thể bệnh tật vẫn trở thành tổ sư. Điều quan trọng không phải thân thể hoàn hảo, mà là tâm thức thanh tịnh. Thứ năm, sự khiêm tốn và không chấp trước danh vọng. Sự không bao giờ nói về xuất thân, không cần người khác biết mình là ai. Sự chỉ quan tâm đến việc truyền trao tâm pháp, giúp người khác giác ngộ. Đây là tấm gương cho những ai đang bị vướng mắc vào danh tiếng, địa vị. Quý vị thân mến, câu chuyện của Tam Tổ Tăng Sáng không chỉ là lịch sử cách đây hơn 1400 năm. Tam Tổ Tăng Sáng là một vị thiền sư phi thường. Từ một người bệnh tật, nghiệp chướng, không ai biết đến, sư đã trở thành tổ sư thiền tông, để lại tác phẩm bất hủ cho muôn đời sau. Cuộc đời sư là minh chứng sống cho lời dạy của Phật, mỗi chúng sanh đều có Phật tánh, ai cũng có thể thành Phật. Không quan trọng ta xuất thân từ đâu, thân phận ra sao, điều quan trọng là ta có quay vào trong, nhận ra bản tâm thanh tịnh của mình hay không. Tính tâm minh của sư là món quà vô giá cho nhân loại. Trong thế giới hiện đại đầy rối loạn, bận rộn, căng thẳng, lời dạy của sư như làn gió mát, xoa dịu tâm hồn. Đạo lớn không khó, chỉ sợ chọn lựa. Buông bỏ phân biệt, yêu ghét, chấp trước, tâm sẽ tự nhiên an lạc, sáng tỏ. Hãy nhớ câu chuyện của sư Tăng Sáng, khi ta không tìm thấy nghiệp chướng đã được sám hối. Khi ta không tìm thấy phiền não đã biến mất. Khi ta không tìm thấy khổ đau không còn. Vì tất cả đều từ tâm mà có. Tâm thanh tịnh thì tất cả thanh tịnh, tâm giải thoát thì tất cả giải thoát. Đây chính là con đường mà Tam Tổ Tăng Sáng đã đi và đã chỉ cho chúng ta. Đó là lời nhắc nhở rằng ngay trong khổ đau, chúng ta có thể tìm thấy giác ngộ. Ngay trong im lặng, chúng ta có thể nói lên chân lý. Ngay trong sự đơn giản, chúng ta có thể chạm đến cái vĩ đại. Nếu bài viết này đã chạm đến tâm hồn quý vị, xin hãy đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để tiếp tục hành trình khám phá những bài học trí tuệ từ các bậc thánh hiền Đông Phương. Chia sẻ video này đến những người thân yêu đang tìm kiếm sự bình an trong tâm hồn. Để lại bình luận chia sẻ cảm nhận của quý vị hoặc đặt câu hỏi về những điều chưa rõ. Chúng tôi sẽ cùng nhau học hỏi và phát triển. Hãy thực hành lời dạy của Tam Tổ ngay trong cuộc sống hôm nay
buông bỏ phân biệt, sống trong tỉnh thức và tin vào bản tánh thanh tịnh của chính mình. Xin nhớ rằng đạo không xa, chỉ trong một niệm tỉnh giác. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo, khi chúng ta cùng nhau khám phá thêm nhiều bài học quý báu từ các bậc thánh hiền. Nam mô Tam Tổ Tăng Sáng Giám Trí Thiền Sư. Nguyện tất cả chúng sinh đều được giải thoát, đều chứng tự tánh thanh tịnh.